Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. 21 năm là một cuộc hành trình đầy ý nghĩa. Xin cảm ơn quý phụ huynh, các em học sinh và các anh chị em giáo viên đã cùng Aro đồng hành và phát triển. 21 năm, một cột mốc đáng nhớ cùng Aro English. Xin chúc tập thể Aro English đã, đang và thành công hơn nữa trên con đường giúp các bạn học viên chinh phục mục tiêu của mình. Chúc mừng sinh nhật Aro! Thật là một điều tuyệt vời khi mà cô đã được đồng hành cùng Aro trong suốt những năm qua. Xin chúc cho Aro ngày càng có thật nhiều học viên và các lớp học luôn luôn sôi động như vậy nha. Xin chào gia đình Aro English. Dù mới gia nhập gia đình chưa lâu, nhưng cô Trang cảm thấy rất yêu quý và gắn bó với gia đình mình. Nhân dịp sinh nhật của trung tâm sắp tới, thì cô Trang chúc cho trung tâm ngày càng phát triển và chúc cho các học sinh thân yêu của trung tâm mình đạt được nhiều kết quả thật tốt, đặc biệt là trong kỳ thi IELTS sắp tới nha. Hi, mình rất là biết ơn trung tâm đã cùng đồng hành với mình trong suốt thời gian học tiếng Anh vừa qua. Vì vậy nên mình xin được gửi lời chúc mừng trung tâm một sinh nhật thật vui vẻ và luôn giữ được vị trí là một trong những trường được yêu thích nhất hiện nay. Sinh nhật vui vẻ Aero English. Em chúc trung tâm luôn gặt hái được nhiều thành công vì thầy cô luôn giúp đỡ em trong những quá trình học tập tại đây. Em chúc thầy cô luôn luôn khỏe mạnh. Xin chào mọi người, em chúc mừng sinh nhật của trung tâm. Và ở trung tâm thì em đã có rất nhiều kỷ niệm đẹp cũng như là có thể cải thiện thêm kỹ năng nói tiếng Anh. Thì nhân dịp sinh nhật em chúc cho trung tâm có một sinh nhật thật là đáng nhớ và có thể phát triển hơn và có thêm nhiều học viên như là em nè. Chúc mừng sinh nhật Aro English. Xin cảm ơn tất cả quý phụ huynh và các bạn học viên đã đồng hành cùng trung tâm trong suốt thời gian vừa qua và xin cảm ơn tất cả chúng ta đã luôn nỗ lực hết mình và chúc trung tâm sẽ luôn thành công phát triển rực rỡ hơn nữa trong tương lai. 21 năm một hành trình dài, mình rất biết ơn các cơ hội mà Aro English đã mang lại. Chúc mừng sinh nhật, chúc các thầy cô có nhiều sức khỏe và chúc trung tâm càng ngày càng thành công. Happy birthday Aro English. 21 năm là một hành trình khá là dài. Bản thân mình rất vinh dự khi được là một mảnh ghép trong hành trình này của Aro English. Chúc cho trung tâm luôn luôn phát triển mạnh mẽ và ngày càng thành công hơn nữa. Chúc mừng sinh nhật Aro English. Chúc Aro English luôn ngày càng thành công và phát triển nhiều hơn trong tương lai. Happy birthday Aro English. Em rất vui khi là một thành viên của gia đình Aro English được làm việc trong một môi trường năng động và chuyên nghiệp như vậy. Chúc Aro English ngày ngày càng thành công hơn nữa và luôn giữ vững vị thế của một trung tâm uy tín hàng đầu. Happy birthday Aro English. Mình rất tự hào vì là mảnh ghép của Aro English trong nhiều năm vừa qua. Thay mặt cho team dịch thuật thì mình gửi lời chúc sinh nhật đến Aro English. Chúc cho Aro ngày càng thành công hơn nữa và mong rằng mình sẽ được tiếp tục chứng kiến và đồng hành cùng với Aro trong nhiều Yeah. Chúc mừng sinh nhật Aro English. Xin phép được đại diện cho bộ phận tư vấn du học tại Du học Séc. Xin gửi lời chúc tốt đẹp nhất đến trung tâm Anh ngữ Aro English với sự hợp tác gắn kết giữa hai bộ phận du học cũng như là trung tâm Anh ngữ IELTS đã mang lại cho rất nhiều bạn học viên không những hoàn thành được mục tiêu trong học tập mà còn đạt được ước mơ du học của mình. Hy vọng rằng với sự gắn kết chặt chẽ và sự nỗ lực không ngừng giữa hai bên, chúng ta sẽ cùng nhau phát triển mạnh mẽ hơn trong tương lai. Hy vọng rằng Aro English sẽ đạt được những thành tựu mới, tiếp tục phát huy cũng như là mang lại cho các bạn học viên thật là nhiều chương trình đào tạo chất lượng. Và một lần nữa, Happy Birthday! Yeah! Happy Birthday Aro English! Xin kính chúc cho tập thể đội ngũ của team Aro sẽ ngày càng vững vàng để có thể lèo lái nhiều thế hệ học sinh chinh phục được điểm cao nhé! Và bên cạnh đó thì mong rằng sự hợp tác của chúng ta sẽ ngày càng thành công và phát triển hơn nữa. Happy Birthday! Happy Birthday Aro English!